Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Không ngờ, ngay tận thế lạnh giá lại đến một cách bất ngờ như vậy. Tôi đang thu mình trong nhà, ăn lẩu và uống trà sữa lạnh. Thịt trong nồi đang sôi ùng ục. Tôi thì thoải mái ngồi bên bếp lửa uống trà. Trong khi đó, bạn trai cũ và người bạn thân đang vật vã trong ngày tận thế lạnh giá. Tôi đã lập một nhóm và gửi video. Mỉm cười hỏi, muốn ăn không? Kiếp trước tôi không chỉ phát hiện ra chuyện gian díu của bạn trai và vụ phản bội ngây thơ của bạn thân, mà còn vạch trần âm mưu của họ muốn lừa tôi, muốn tôi chết, bị họ giận dữ đẩy ra ngoài cửa. Từ nay căn nhà này là của tôi và người bạn thân trong sáng, không còn liên quan gì đến cậu nữa. Cách xa càng tốt. Nhưng tôi không thể ngờ, lúc đó là tháng 9. Ai ngờ lại đột nhiên tuyết rơi dày. Nhiệt độ giảm xuống dưới trừ 5-10 độ C trong một đêm, và tôi bị đóng băng chết ngay ở cửa. Lúc mơ màng tôi đã nguyền rủa rằng nếu có kiếp sau, tôi nhất định sẽ khiến cho đôi chó mèo này sống không được mà chết cũng không thể cầu sống, không thể có người đẩy tôi. Yên Nhược, nhanh lên! Tôi ngạc nhiên mở mắt, đột nhiên phát hiện mình đang đứng dưới tòa nhà công ty. Đằng sau tôi, đồng nghiệp vì tôi chắn đường mà cực kỳ khó chịu. Tôi vô thức nhìn vào điện thoại. 13 tháng 8, tôi thật sự đã sống lại. Như vậy có thể thấy, tôi đã quay lại 20 ngày trước, khi tôi còn chưa bị hại. Tôi vừa ngạc nhiên vừa vui mừng, muốn lập tức chạy đến rớt chót đôi chó mèo đó. Nhưng tôi nhanh chóng bình tĩnh lại. Nhớ lại trận tuyết kỳ lạ và đáng sợ trước khi năm nay mùa hè nóng đến mức không thể tin nổi. Mọi người đều phải sống nhờ điều hòa. Nhưng không ai biết, ngay sau khi tháng 9 tôi đã bị đóng băng chết. Vì vậy, việc quan trọng nhất bây giờ là tìm cách tránh xa cái lạnh, không biết sẽ kéo dài bao lâu. Tôi quay lại căn nhà mà tôi cùng với Bất Phàm sống, đóng gói những thứ quan trọng của mình. Nhưng tôi không vội rời đi. Trên đường về, tôi đã nghĩ kỹ. Dù tôi có rời đi, cũng không thể để hắn ta dễ chịu. Tôi lục tìm giấy tờ của Bất Phàm, tải ứng dụng vay tiền, nhập hết thông tin của Bất Phàm vào đó. Sau đó chuẩn bị một bàn ăn ngon, ngồi đợi Bất Phàm về nhà. Rất nhanh, Bất Phàm về nhà. Vừa bước vào cửa đã thấy tôi cười ngọt ngào. Và một bàn đầy thức ăn, ngay lập tức cảm thấy sự khác biệt. Tôi nhẹ nhàng nói với hắn, tôi dự định bán một căn nhà mà bố mẹ để lại cho tôi, mua căn nhà mà anh thích để làm nhà cưới. Mà Bất Phàm và Liễu Như Yên đã làm thế nào để dụ tôi bán nhà, lừa tôi lấy hết tiền. Khi thấy tôi cuối cùng đồng ý bán nhà, họ phấn khích muốn hôn tôi. Tôi đẩy hắn ra, ăn cơm đi, tôi đã xin nghỉ phép 1 năm. Ngày mai sẽ đi tìm môi giới. Trong bữa ăn, tôi làm nũng lấy điện thoại muốn quay video vui nhộn cùng hắn. Mà Bất Phàm từ trước đến nay rất ghét tôi quay phim nhưng bây giờ hắn phải nịnh tôi bán nhà. Đương nhiên hắn phải làm theo ý tôi. Hắn phải nháy mắt thì nháy mắt. Hắn phải lắc đầu thì lắc đầu. Hắn phải lắc đầu thì lắc đầu. Ứng dụng chuyển khoản 5 triệu. Ngày hôm sau, Bất Phàm đi làm, tôi kéo vali, ôm mèo và con ông Tám rời đi. Bà tôi qua đời trước để lại cho tôi 2 căn nhà. Một căn ở khu trung tâm thành phố, một căn ở khu học, một căn biệt thự nhỏ dưới chân núi Ngũ Tử. Mặc dù vị trí hơi xa, giá không thể so với biệt thự trong thành phố, nhưng dùng nó để đổi lấy một căn hộ tốt trong thành phố, hoàn toàn dư sức. Nhưng đây là nhà của tôi không thể bán được. Căn nhà lâu rồi chưa có người ở, tôi đã tìm người dọn vệ sinh. Vừa dọn dẹp vừa suy nghĩ cách bố trí để chống lại thời tiết lạnh giá đáng sợ đó. Cơn tuyết lớn như vậy, ống nước sẽ bị đóng băng, dây điện cũng sẽ bị đứt. Không thể sống dựa vào hệ thống sưởi hay điều hòa. Tôi đột nhiên ngồi dậy, chạy ngay xuống tầng hầm. Tôi nắm lấy cái tay nắm cửa bị rỉ và kéo mạnh. Một luồng khí lạnh ùa vào. Khi đó bố tôi khi xây nhà đã phát hiện tầng hầm chỉ dựa vào bức tường của núi Ngũ Tử bị sập, lộ ra một cái hầm không quân được xây dựng từ thời kháng chiến. Với cái hầm không quân này, tôi đâu còn sợ nhiệt độ cao hay thấp nữa. Sau khi xong việc, trời đã tối, mà Bất Phàm gọi điện thoại với giọng âu yếm hỏi tôi về chuyện bán nhà. Tôi chỉ trả lời qua loa rồi cúp máy. Đúng là gã đàn ông vô dụng, không đi làm diễn viên, miệng luôn nói nhớ nhung nhưng lại không nhận ra đồ đạc của tôi đã biến mất. Chắc hẳn hắn đang cùng với người bạn thân. Chúc mừng vì tôi cuối cùng cũng chịu bán nhà. Sáng hôm sau, tôi gọi thợ để giúp tôi cải thiện lối thông gió của hầm không quân. Tôi nhớ rõ ràng, trận tuyết trước khi tôi chết đã cào ngang thắt lưng. Vì vậy, các lỗ thông gió ban đầu chắc chắn đã bị tuyết chặn lại. Thợ lắp đặt đã thêm các ống thép không dỉ vào mỗi lỗ thông gió. Sau đó, tôi lại mua thêm 2 lò sưởi, một cái chỉ dùng để sưởi ấm, một cái vừa để sưởi vừa nấu ăn. Sau khi thợ lắp xong, tôi đã mua một lượng lớn than và củi. Khi tận thế đến, không thể dựa vào nước, điện, khí gas xi, chỉ có củi là an toàn nhất. Không chỉ để sưởi ấm mà còn có thể nấu ăn. Đây là hầm có nhiệt độ ổn định nhưng không biết nhiệt độ sẽ thấp đến mức nào. Vì vậy, chuẩn bị là cần thiết. Thời tiết vốn là tháng 9, ai ngờ lại đột ngột tuyết rơi.
Nhiệt độ trong một đêm giảm xuống dưới trừ 5-10 độ. Tôi đang thu mình trong nhà ăn lẩu và uống trà sữa lạnh. Trong khi đó, bạn trai cũ và người bạn thân gái đang vật vã trong ngày tận thế lạnh giá. Cảm thấy ống nước cũng sẽ bị đóng băng. Tôi quyết định lại tìm thợ đến để khoan giếng dưới tầng hầm. Nước giếng sẽ có nhiệt độ ổn định như hầm không quân. Dù bên ngoài lạnh cỡ nào cũng không đóng băng. Thợ khoan giếng rất ngạc nhiên. Mọi người đều khoan giếng ở sân. Sao cô lại khoan dưới tầng hầm? Tôi đã chuẩn bị sẵn lý do. Tôi làm trong ngành phát triển mỹ phẩm. Nước tôi dùng là loại không tiếp xúc với ánh sáng. Thợ khoan giếng thật sự tin tôi nói dối rất tự nhiên. Hắn ngỡ ngàng và kính phục tôi, rồi nhanh chóng đi làm việc. Tiếp theo tôi sẽ bắt đầu tích trữ vật phẩm. Vì lo sợ cúp điện, tôi đã mua nến, đèn sạc năng lượng mặt trời, pin sạc và bật lửa. Diêm, 500 kg gạo, 50 kg bột mì, 20 thùng mì ăn liền, 20 thùng mì ăn liền tiện lợi, 200 thùng nước, các loại thực phẩm khô, chân gà, khoai tây chiên, mì ăn liền, đồ hộp, giấy vệ sinh, các dụng cụ vệ sinh cá nhân, các loại thuốc, bông, thuốc sát trùng, chăn lông vũ đủ độ dày, áo khoác lông vũ, mũ, khăn quàng cổ, găng tay chống ẩm, giày tuyết cao cổ chống nước, và cả sảnh tuyết, rìu, cưa và các dụng cụ khác. Tất cả các công cụ và vũ khí tự vệ có thể sử dụng. Từng món một liên tục được gửi đến nhà tôi. Bảo vệ và hàng xóm đã giúp tôi, vừa đập vừa sửa nhà tôi. Tôi bảo họ căn nhà lâu rồi không có người ở, cần sửa lại, ai mà không phải chi tiền trước khi vào ở. Vì vậy, khi thấy công nhân giao hàng, họ không thấy lạ khi tôi đã sắp xếp xong các vật phẩm. Chỉ còn một tuần nữa là đến đợt lạnh. Mao Bất Phàm ngày nào cũng gọi hỏi về chuyện bán nhà. Mở hệ thống camera tôi lắp đặt hôm tôi rời đi, nhìn hắn vừa gọi điện tình tứ với tôi, vừa ôm Liễu Như Yên yêu đương mùi mẫn. Tôi phải nín nhịn, cố gắng nói với hắn. Mao Bất Phàm, anh yêu tôi không? Hắn trả lời ngay lập tức, tất nhiên là yêu rồi. Chồng yêu nhất em, bé cưng của anh. Nói xong, hắn hôn một cái thật mạnh lên Liễu Như Yên. Có nghe thấy không? Chồng đang hôn em đấy. Nói xong, Liễu Như Yên cười khúc khích cùng hắn. Tôi lạnh lùng đáp lại, nghe thấy rồi. Nhưng tôi nghĩ anh ấy giống như đang hôn một con lợn. Liễu Như Yên nhảy dựng lên. Cơn giận dữ của cô ta lại bùng lên. Sợ gây phiền toái, mau che miệng hắn, ra hiệu cho hắn im lặng, đồ ngốc. Tôi không cho phép nói mình là ngốc. À, mấy ngày này anh có gặp bạn em không? Mao Bất Phàm có chút căng thẳng, lắc đầu với Liễu Như Yên, không gặp. Tôi gặp cô ta làm gì? Gần đây cô ta đang đi mượn tiền để trả nợ cờ bạc cho anh trai. Tôi đã khuyên cô ta, nhưng cô ta không nghe. Mấy hôm trước khi tôi rời đi, tôi nhìn thấy một người đàn ông thấp béo ôm một cô gái vào một khách sạn. Trông giống hắn, nhưng thôi. Hy vọng không phải hắn. Trong video giám sát, Bất Phàm đột nhiên thay đổi sắc mặt, còn Liễu Như Yên cũng lộ vẻ hoang mang. Tôi cười mỉm và cúp máy. Kiếp trước, con mèo luôn bị thương một cách kỳ lạ. Vì vậy tôi đã lắp camera trong nhà, nhưng không kịp báo cho Bất Phàm. Và tôi đã phát hiện ra chuyện phản bội của hắn và Liễu Như Yên. Sau đó, Liễu Như Yên thúc giục Bất Phàm mau chóng lừa tôi bán nhà, mua bảo hiểm. Nếu hắn không nghe thì tìm cơ hội giết hắn. Vậy thì tôi sẽ là người thừa kế duy nhất của hắn. Tài sản của hắn sẽ là của chúng ta. Tôi không thể nào ngờ. Vì chút tài sản ấy, người bạn thân mà tôi coi là chị em lại muốn lấy mạng tôi. Trong video giám sát, Bất Phàm đã bắt đầu chất vấn, còn Liễu Như Yên thì nguyền rủa, thề là tôi không có làm gì sai. Em tin anh không? Và thề rằng nếu ai bôi nhọ tôi cười mỉm nhìn video giám sát. Họ đang cãi nhau ở Mỹ, tôi tò mò. Chẳng biết họ mất bao lâu mới nhận ra đồ đạc của tôi đã biến mất. Tôi còn muốn biết, khi Bất Phàm phát hiện mình đang nợ bao nhiêu tiền vay, hắn sẽ phản ứng thế nào. Tôi vô cùng mong chờ. Rồi tắt camera, tôi lại thuê 5 tủ đông công nghiệp chuyên để bảo quản thực phẩm. Đợi đến khi nhiệt độ xuống thấp, bên ngoài sẽ là một kho lạnh tự nhiên. Dù mất điện tôi cũng không sợ. Cuối cùng tôi cho người ra cố cửa sổ và cửa ra vào. Thực ra tôi không lo lắng về vấn đề an ninh. Tôi chỉ sợ nhiệt độ thấp và tuyết lớn sẽ làm hỏng cửa sổ, cửa ra vào. Nếu không, cả căn nhà sẽ hỏng mất. Nhiệt độ giảm xuống, một đêm tuyết đã cao đến thắt lưng, không thể di chuyển được chút nào. Cuối cùng, Bất Phàm phát hiện ra mình đang nợ một khoản vay lớn. Hắn gọi điện hỏi tôi chuyện gì đang xảy ra. Tôi nằm trên ghế sofa, thư giãn, vuốt ve con mèo đang ngủ gục trên đùi tôi, lười biếng hỏi, khoản vay gì chứ? Tôi đâu có biết. Tất cả tiền đều chuyển vào thẻ của anh. Đừng có giả vờ ngớ ngẩn. Mao Bất Phàm giận dữ, không nói lên lời. Anh muốn làm gì đây? Tôi đáp lại với giọng nghiêm túc. Anh nói là mấy hôm trước đã chuyển cho tôi 20 triệu phải không? Mao Bất Phàm nổi cơn thịnh nộ, cuối cùng cũng chịu thừa nhận rồi. Chuyển cho tôi cái gì?
Tôi không có chuyển tiền cho anh. Tôi lập tức trả lời với giọng đầy ngạc nhiên. Ai có thể nghĩ được rằng trong một ngày hè oi ả lại đột ngột rơi vào cái lạnh trừ 50 độ vào ban đêm. Kiếp trước, tôi phát hiện ra chuyện phản bội của bạn trai và người bạn thân. Họ đã đẩy tôi ra ngoài và để tôi trước cống. Khi tỉnh lại, tôi lại quay trở lại trước khi ngày tận thế đến. Mao Bất Phàm giận dữ. Cô muốn làm gì đây? Ngày đêm tôi rời đi. Anh nói anh sẽ trả lại số tiền anh mượn tôi. Anh còn nói anh em như ruột thịt, làm rõ chuyện tiền bạc, có vay có trả. Lần sau vay không khó. Mao Bất Phàm ngạc nhiên, cô nói gì cơ? Tôi gửi cho hắn một bức ảnh, đó là giấy vay nợ. Trên đó ghi rõ tôi đã cho Bất Phàm vay 20 triệu tiền mặt. Không sai đâu, phải trả trong 1 năm, lãi 2%. Mao Bất Phàm phát điên, hắn gào lên trong điện thoại. Bảo tôi lập tức trả tiền lại, nếu không hắn sẽ kiện tôi. Tôi cười nhạt, đã dám làm vậy thì đừng sợ tôi Cao. Tôi đã chuẩn bị sẵn trôi chứng cứ. Giấy vay, các bản sao rút tiền mặt lớn. Mặc dù giấy vay là tôi giả mạo, nhưng chữ ký sau đó là của chính tay hắn ký mà. Đừng hỏi, chỉ cần biết. Không sao, đừng viết tên mình lung tung lên giấy trắng. Khi Bất Phàm cố gắng lừa tôi không trả nợ, tôi đã ghi âm được. Tôi cúp máy và đi ăn. Những ngày yên tĩnh cuối cùng của ngày tận thế, tôi rất trân trọng, ăn món tôi yêu thích, mua một bó hoa tươi. Trong khi đó, Bất Phàm liên tục gửi tin nhắn và gọi điện. Tôi không trả lời cũng không chặn số. Cuối cùng, tôi lại kiểm tra lại lỗ thông gió của hầm không quân và đóng kín cửa sổ, thoải mái nằm trên giường ôm con mèo, lướt video. Đột nhiên điện thoại reo. Là Liễu Như Yên. Tôi không bắt máy, lấy máy tính bảng ra và mở camera giám sát. Quả nhiên, Liễu Như Yên vẫn ở đó. Hai người rõ ràng không còn ngọt ngào như xưa. Mao Bất Phàm giận dữ, còn Liễu Như Yên thì ném điện thoại sang một bên, mắng rằng hắn thật sự quá sâu kế hoạch. Mấy năm qua tôi không phát hiện ra. Nói xong, cô ta lại mắng Bất Phàm, anh thật ngu ngốc. Cô ta bảo anh đi về hướng này mà không dám đi hướng kia. Anh là cún cưng sao? Mao Bất Phàm tức giận, nếu không phải vì cô ta ngốc nghếch, tôi sẽ không dễ dàng tin tưởng như vậy. Anh đang trách tôi sao? Liễu Như Yên hạ giọng, chẳng lẽ lời cô ta nói là đúng? Số tiền đó là anh mượn từ hắn sao? Mao Bất Phàm la lên, sao có thể? Tôi đã ngủ thiếp đi giữa tiếng cãi vã của họ. Thật nực cười. Đến giờ, họ vẫn không nhận ra đồ đạc của tôi đã biến mất. Tôi tỉnh dậy đã là 3 giờ sáng. Tôi đưa tay ra ngoài chăn cảm nhận nhiệt độ. Quả thật đã lạnh hơn rất nhiều. Rung mình, tôi kéo rèm cửa. Ngoài trời tuyết trắng sáng. Từng bông tuyết bay lơ lửng như bông bông bông. Đúng là tuyết lớn, nhiệt độ thấp đã đến đúng hẹn. Tôi lấy máy tính bảng ra xem camera giám sát. Mao Bất Phàm và Liễu Như Yên đang cuộn chặt cái chăn mỏng còn lại. Dù điều hòa đang bật, nhưng Liễu Như Yên vẫn run rẩy. Cô ta khóc lóc hỏi sao không có chăn dày. Sao lại như vậy? Mao Bất Phàm run rẩy lắc đầu, nhưng thứ này đều do tôi dọn dẹp trong cái nóng. Tôi không hiểu sao hắn lại bỗng nhiên cứng đờ, không ổn. Đồ đạc cũng không thấy đâu nữa. Tôi nằm nửa người trong chăn, không thể nhịn cười. Tốt thật, lại ngớ ngẩn như vậy. Nhưng các bạn sẽ nhanh chóng phát hiện ra, không chỉ chăn và quần áo giày không còn, mà thức ăn cũng chẳng còn, chỉ còn lại đồ uống. Tôi đang cười vui vẻ, điện thoại lại reo. Là Bất Phàm. Rốt cuộc cô muốn làm gì? Cô không chỉ lừa tôi về chuyện bán nhà, mà còn mang hết đồ đạc của cô đi. Cô căn bản là không định quay lại. Hắn nghiến răng, rõ ràng muốn mua nhà là không giả, nhưng mang đồ đi là không định gặp tôi nữa. Tôi cười khúc khích. Mao Bất Phàm, thật ra anh cũng không muốn tôi quay lại đâu. Ý cô là gì? Ha ha, nếu trong lòng anh có tôi, thì đã không đến giờ này. Đến giờ mới nhận ra đồ đạc của tôi biến mất. Tôi cười lạnh, anh không nhớ à? Tôi đã nói tôi xin nghỉ phép 1 năm rồi. Và tuần trước đã qua rồi, mà anh lại không hỏi tôi sao chưa quay lại. Nói xong tôi cúp máy, tắt điện thoại và ngủ. Khi tỉnh dậy đã là 10 giờ sáng. Điện thoại đầy những lời mắng chửi của Bất Phàm. Tôi mỉm cười lướt qua, không muốn xem thêm bộ dạng thảm hại của hắn. Làm sao mà đền bù cho những đau khổ tôi phải chịu. Bỏ điện thoại xuống, tôi xuống lầu. Lúc này tôi chợt nhận ra, tuyết đã sắp chôn cửa sổ rồi. Nhìn qua khe cửa, từng đợt tuyết lớn rơi nhanh và gấp gáp. Tôi đột nhiên nhận ra, nếu tuyết cứ rơi thế này, cả ngôi nhà 2 tầng sẽ bị chôn vùi. Một khi tuyết phủ kín lỗ thông gió hầm không quân, tôi sẽ bị chết ngạt trong nhà. Tôi lập tức toát mồ hôi lạnh, vội vã thay đồ, mặc áo khoác chống gió. May mắn là tôi đã thay cửa ra vào thành cửa mở vào trong. Tôi dùng thang trèo lên mái nhà. Mái nhà rất rộng, nhiệt độ dưới trừ 50 độ khiến tôi bị đóng băng. Tôi cắn răng kiên trì, trời lạnh quá. Nhưng vừa quay đầu lại, vừa mới dọn xong lại thấy tuyết đã lên đến cổ chân.
Điều này khiến tôi có chút hoảng hốt. Theo tốc độ này, đến chiều mai, tầng 2 sẽ bị chôn vùi. Khi đó, tôi phải dọn máu đi đâu? Không ngờ tôi đã chuẩn bị nhiều thứ như vậy, lại quên rằng ngôi nhà này quá thấp dưới tuyết lớn. Nhưng nghĩ đến Bất Phàm và Liễu Như Yên chưa bị đóng băng chớp, thì sẽ chớp ngạt trước. Tôi cắn chặt hàm răng. Làm xong mọi việc, tôi mới quay lại vào nhà. Không ngờ là điện và gassy vẫn chưa bị cắt, quả thật may mắn. Nhưng điều tôi vui mừng là mà Bất Phàm và Liễu Như Yên không chỉ có điện mà còn có điều hòa, họ không chớp vì lạnh quá nhanh. Nhiệt độ trong hầm không quân cao hơn bên ngoài rất nhiều. Tôi cởi áo khoác, bật lò sưởi, ngồi trên sofa, lấy iPad ra mở camera giám sát. Trong video giám sát, Bất Phàm mặt mày tái mét, mắng chửi. Liễu Như Yên thì nói: chờ tuyết ngừng rơi, tôi sẽ đi tìm cô ta. Chồng ơi, em đói rồi. Không đói à? Mà Bất Phàm làm đồ ăn đi. Đặt món mà không ai nhận, làm sao bây giờ? Anh không có đồ ăn à? Ăn, em là heo sao? Cảnh tượng họ rối bời khiến tôi cảm thấy vui vẻ. Tâm trạng của tôi trở nên rất tốt. Không ai nghĩ rằng chỉ sau một đêm từ ngày hè oi ả, cả thế giới rơi vào cơn lạnh -10 độ. Khi cái lạnh cực đoan đến, tôi bỏ iPad xuống và lấy điện thoại. Trên điện thoại là hàng loạt cuộc gọi nhỡ, cùng với tin nhắn mắng tôi. Đều là của Bất Phàm gửi đến. Tôi trực tiếp bỏ qua. Tuy nhiên, có vài tin là do Liễu Như Yên bề ngoài thì quan tâm, hỏi thăm, nhưng thực ra là muốn biết tôi đang ở đâu. Ôi trời! Còn tưởng tôi không biết hắn và Bất Phàm đang làm gì. Diễn xuất này mà không nhận giải Oscar thì quá phí. Tôi liếc qua nhanh, không trả lời. Tiếp theo, tôi mở nhóm của khu chung cư nhỏ. Trong nhóm mọi người đang bàn luận về trận tuyết lớn. Cho đến nay, chẳng ai còn quan tâm liệu có thể đi làm hay không. Mọi người chỉ than thở về nước cát và cái lạnh. Tôi gửi một bao lì xì vào nhóm, thu hút sự chú ý của mọi người. Sau đó nhắc nhở mọi người rằng thời tiết này thật kỳ quái, có lẽ sẽ kéo dài rất lâu. Khuyên mọi người tiết kiệm nước uống, thức ăn và đồ giữ ấm. Chuẩn bị sẵn sàng cho những tình huống tồi tệ nhất. Đóng chặt cửa sổ. Nếu tuyết không ngừng, nhiệt độ tiếp tục giảm, không có thức ăn, không có nước, khiến mọi người vì sự sống mà làm bất cứ điều gì. Bất Phàm và Liễu Như Yên sẽ không ngồi yên đâu. Nếu không thể chịu đựng được nữa, họ chắc chắn sẽ cầu cứu hàng xóm, và tôi phải cắt đứt con đường cầu cứu của họ. Sau khi thông báo cho mọi người trong nhóm, tôi mở hộp thoại của Liễu Như Yên. Tôi trả lời: tôi đang ở nhà. Bạn thì sao? Trong video giám sát trên iPad, rõ ràng Liễu Như Yên đã bị đông cứng. Mà Bất Phàm tát hắn một cái: mày ngu à? Hỏi hắn nhanh chóng cho địa chỉ nhà đi. Chờ tuyết ngừng, chúng ta sẽ đi tìm hắn đòi tiền. Tôi cũng không nhận được tin nhắn nào. Rõ ràng tay hắn đã bị đông cứng. Tôi chụp một bức ảnh về bữa ăn trên bàn, với giọng điệu lười biếng gửi một tin nhắn thoại. Ôi, không ngờ lại có tuyết. Và tuyết rơi to như vậy. May quá nhà tôi có lò sưởi, không thì chớp cóng mất. Biểu cảm và hành động của Liễu Như Yên trở nên cứng đờ. Sau đó hắn nghiến răng, hắn đang đốt lửa sưởi. Vậy hắn còn có đồ ăn nữa sao? Tại sao hắn lại sống thoải mái hơn chúng ta? Hắn có quyền gì chứ? Rõ ràng là Bất Phàm cũng bị kích thích rồi, thúc giục Như Yên gọi điện thoại. Tuy nhiên tôi từ chối cuộc gọi, nhắn lại tôi đói rồi, đang nấu cơm, sáng nay bị mất máu, mất sức. Bây giờ tôi phải khoe khoang đồ ăn ngon. Ai bảo tôi là người tốt bụng? Mình có đồ ăn có nước uống, tự nhiên không thể quên Bất Phàm và Như Yên. Tôi cầm điện thoại lên, chụp liên tiếp một loạt ảnh, không tiếc gì gửi hết cho Như Yên, coi như tác động thị giác vậy. Ha ha ha, Như Yên cầm điện thoại lên xem, ngay lập tức bật khóc thảm thiết. Hắn đánh Bất Phàm, anh nghĩ cách đi chứ? Tôi sắp chết đói rồi, tại sao hắn gửi cho tôi mấy cái này? Hắn có ý gì? Bất Phàm bất lực gọi 110 cầu cứu cảnh sát. Xin cứu giúp, cứu chúng tôi với. Chúng tôi đã mấy ngày không có gì ăn. Chúng tôi còn mặc áo phông, sắp bị đóng băng rồi, không biết đối diện nói gì. Bất Phàm mặt mày tái mét cúp máy. Mặt hắn trầm xuống nhìn điện thoại. Vào buổi chiều, tôi lại lên sân thượng tầng 2, kiểm tra cửa thông gió. May mà hồi trước tôi đã lắp ống inox, ít nhất trong 2 ngày sẽ không bị ngập. Tôi lạnh đến mức răng lập cập, nhanh chóng chạy về hầm trú ẩn, ngồi trước lửa cả nửa ngày mới có thể hồi phục. Không ngờ, bên phía Bất Phàm và Như Yên đã bị cắt kết nối. Nhóm chủ sở hữu đầy tiếng than vãn. Hóa ra là mất điện. Không có điện thì điều hòa không thể sử dụng. Đối với Bất Phàm và Như Yên, những người đang đói và lạnh, chắc chắn là địa ngục đối với họ. Lẽ ra tôi phải vui mừng, không ngờ lại không thể vui được. Trên điện thoại có vô vàn tin nhắn, không chỉ là cầu cứu và than vãn,
Còn có tin xấu về thương vong. Tôi thấy hầu hết các cơ quan chính phủ, cảnh sát và tình nguyện viên đều tham gia vào công tác cứu trợ. Vô số công nhân điện lực đã chịu đựng cái lạnh dưới âm độ, mạo hiểm cứu những sợi dây điện bị tuyết đè gãy. Ngay lập tức tôi cảm thấy mình thật hẹp hòi. Trên thế giới này không chỉ có những kẻ xấu với âm mưu, cũng có những anh hùng hy sinh mạng sống vì lợi ích của nhân dân.